Con mực. Con mực là một loài động vật biển đầy thú vị và bí mật, thường được tìm thấy ẩn mình và biến mất trong những ngôi nhà tự nhiên được tạo ra dưới đáy biển. Khi đối mặt với nguy hiểm, con mực có thể phun mực vào môi trường xung quanh, tạo ra một lớp màn đen và thoát khỏi kẻ săn đuổi. Hình dáng độc đáo và khả năng tương phản màu sắc của chúng làm cho mực trở thành một trong những nhân vật đặc biệt và thú vị nhất dưới đáy đại dương.